Hello mọi người, hôm nay Diễm giới thiệu cùng mọi người một món bánh bao nữa nha. Nhưng mà bánh bao này á, thì mình sẽ không có hấp mà mình sẽ đi làm chín nó bằng một cái chảo. Thì cái món này á, mình dùng để ăn trưa rất là ngon và cách làm cũng đơn giản. Cái bột bánh bao này á, thì mình dùng bột mì đa dụng á, để mình làm, nhưng mà cái bánh nó cũng rất là ngon. Bây giờ cái cách làm như thế nào thì mời mọi người cùng vào bếp làm món bánh bao chiên bằng chảo với Diễm nha. Đầu tiên mình sẽ đi chuẩn bị cái phần nhân trước nha. Thì ở đây Diễm có một cái củ hành tây này khoảng 150g. Mình sẽ cắt cái củ hành tây này ra thành từng miếng nhỏ giống như hạt lựu á. Thì nhỏ nhỏ nha, đừng có cắt to quá, tại cái bánh của mình làm á, nó sẽ không có to như là bánh bao bình thường. Rồi ở đây Diễm có 10g gừng nè. Mình cho tí xíu gừng này vô thì cái nhân của mình nó thơm lắm. Với lại thịt heo bên đây nhiều khi nó hơi có mùi á, thì mùi gừng này làm cho cái nhân của mình nó thơm, nó ngon hơn. Rồi mình sẽ cho vô 200g thịt heo xay nha. Thịt heo xay lựa tí xíu mỡ thì ngon. 1/3 muỗng cà phê muối, 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà, 1/5 muỗng cà phê tiêu. Nếu mình ăn cay nhiều thì mình cho tiêu nhiều. 1 muỗng canh nước lạnh, 1/2 muỗng canh dầu mè. Nếu không có dầu mè thì mình cho dầu ăn thường cũng được. 1/2 muỗng canh dầu. Có dầu thì giúp cho cái nhân của mình nó không có bị khô á. Và 1/2 muỗng canh dầu hào. Rồi mình trộn cái hỗn hợp thịt này lên cho thật là đều nha. Trộn thật là đều luôn á. Rồi mình sẽ mình cất vô trong tủ lạnh. Tại vì á, mình cất trong tủ lạnh như vậy á, thì cái nhân của mình á, nó vừa thấm mà nó không bị khô mà nó dẻo nữa. Lúc mà gói bánh á, hấp xong ăn rất là ngon. Diễm lấy cái màng bọc thực phẩm á, Diễm bọc lại như vậy. Rồi mình cất vô trong tủ lạnh nha. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị cái phần bột. Thì đây là gói bột mà Diễm dùng nè. Cái này là bột mì đa dụng nha. Còn nếu mà mọi người ở Na Uy á, tìm không được cái bột này thì mọi người sử dụng cái bột hiệu mà Rego á. Cái gói mà màu xanh lá cây á, thì cái protein nó là 11%, cũng giống như cái gói này. Thì mình làm cũng ngon như vậy nha. Mình sẽ cân vô 250g bột mì. Mình cho 1/5 muỗng cà phê muối, 30g đường cát và 1 muỗng cà phê men. Men này là không cần kích hoạt nha, mình cho thẳng vô trong bột luôn. Và 150g sữa tươi. Cái này ở Diễm dùng sữa lạnh luôn. Còn nếu mà mọi người muốn bột mà nó nở nhanh á, thì mình nên hâm ấm sữa lên tí xíu. Ấm nha chứ không phải nóng. Mình trộn bột lên cho đều. Rồi mình sẽ cho vô 1/2 muỗng canh dầu. Cho sữa vào luôn nha. Diễm sẽ nhồi bột bằng máy nha. Đầu tiên á, thì mình sẽ mở ở cái số nhỏ nhất để cho bột nó trộn đều với lại sữa đó. Như vậy á, bột khô nó không có bị văng ra ngoài. Cái này mình nhồi bằng tay cũng được nha. Mình sẽ nhồi bột ở cái tốc độ trung bình á. Sau khi mà mình thấy bột nó đã thấm đều sữa trong vòng 8 tới 10 phút tùy cái công suất của máy. Thì cái máy này Diễm nhồi ở cái số 2 á, thì Diễm nhồi 10 phút. Bột bánh bao á, thì mình không có cần phải nhồi nhiều á. Tại vì nhồi nhiều nó sẽ dai á, mình sẽ khó tạo hình hơn. Thì đó, cái này Diễm nhồi 10 phút thì khối bột nó chắc và nó mịn như vậy nè. Như vậy là được nha. Mình nhồi tối đa là 10 phút thôi. Rồi bây giờ mình sẽ mang bột đi ủ. Thì hồi nãy Diễm có nói á, nếu mà mình dùng sữa mà sữa ấm á, thì mình ủ chừng khoảng 1 tiếng á, là bột nó đã nổi lên gấp đôi rồi. Còn cái này Diễm dùng sữa lạnh á, nên là Diễm sẽ ủ trong vòng 90 phút. Mà Diễm để trong lò nướng á, lò của Diễm bật lên 30 độ á, thì sau 1 tiếng rưỡi á, thì cái bột nó mới nổi lên gấp đôi được. Bột á, mà nở nhanh hay nở chậm á, thì cái nhiệt độ phòng nó cũng ảnh hưởng nhiều á. Nếu mà nhiệt độ phòng ấm thì bột nó sẽ nở nhanh hơn. Ở đây Diễm có một cây lạp xưởng nè. Mình không có thì mình không cho cũng được, có thì cho vô nó thơm hơn. Mình cho vô tí xíu nước nha. Rồi mình bắt lên với cái lửa lớn, giống như mình luộc sơ cái lạp xưởng á, cho cái nước này nó cạn. Có lạp xưởng á, tại vì trong lạp xưởng nó có rượu mai quế lộ á, thì làm cho cái nhân của mình nó thơm hơn.
Khi nước cạn rồi á, mình đảo qua đảo lại cho cái cây lạp xưởng nó không có bị cháy nha. Mình thấy nó vàng á là mình tắt khỏi bếp, mình để nguội. Sau khi nguội rồi á, thì mình sẽ cắt ra từng cái khoanh mỏng như vậy. Tại vì cái bánh bao này của mình nó nhỏ đó, nên mình nhớ cắt là mỏng mỏng nha. Đó, Diễm cắt khoảng như vậy. Rồi ở đây Diễm có cái miếng này để tí xíu mình làm bánh bao, mình để lên nè, nhân thịt nè, và lòng lạp xưởng. Rồi bây giờ mình đi gói bánh nha. Bột này á, là Diễm ủ 90 phút ở nhiệt độ là 30 độ C nha. Thì nó đã nở lên hơn gấp đôi luôn. Diễm mở ra cho mọi người xem. Thì mình ủ bột á, cái thời gian á thì mình cứ canh, nhưng mà quan trọng là cái bột nó phải nở lên gấp đôi nha. Nở như vậy là được. Mình cho bột ra cái mặt phẳng á, rồi mình nhồi bột lại tí xíu cho cái bọt không khí trong bột nó ra bớt. Mình xe sao mà cho cái viên bột nó tròn là được. Thì cái phần bột này á, sau khi mà ủ xong á, thì Diễm cân được 440g. Thì Diễm sẽ chia làm 12 phần. Thì mỗi phần á, là khoảng cỡ 40g nha. Thật ra cái bánh này á, mình nên làm càng nhỏ thì nó càng ngon. Nếu mà mọi người có nhiều thời gian hơn á, thì mình chia khối bột khoảng cỡ 20g. Thì cái bánh nó sẽ nhỏ, nó ngon. Mình dùng cái màng bọc thực phẩm á, mình đậy bột lại cho bột nó không có bị khô cái bề mặt nha. Đó, Diễm đậy lại như vậy. Rồi cái cục bột mà làm đôi này á, Diễm sẽ chia ra nó làm đôi nữa. Rồi mình xe lại cho nó giống như là theo hình dài dài đó. Rồi mình sẽ chia cái cục bột này ra làm 3. Thì lúc mà mình dùng tay mình ấn dẹp xuống á, mình cán á, cái bột nó tròn á, thì mình dễ gói bánh hơn. Đó, Diễm chia ra làm 3. Rồi mình cho hai cái cục bột này vô trong cái màng bọc thực phẩm, mình cũng đậy lại để không có bị khô nha. Dùng tay ấn dẹp cái cục bột xuống, rồi mình lấy cái cây cán mình cán. Thì đầu tiên á, mình cán cái bột ra cho nó tròn trước, tức là khoảng cỡ 0,5 cm nha. Rồi sau đó mình sẽ cán mấy cái dành của bột. Thì cái dành ngoài á, mình nên cán cho nó mỏng hơn ở trong tí xíu. Như vậy lúc mình gói bánh thì cái bánh mình nó sẽ đều. Đó, cái này á, là người mà quen á, với lại mấy cái thợ làm bánh Trung Quốc á, người ta cầm một tay á, người ta xoay cái miếng bột, người ta cán rất là hay. Mình làm không quen thì mình cán như vậy. Sau đó mình sẽ cho lạp xưởng nha. Mình cho khoảng cỡ 4-5 miếng lạp xưởng vô. Rồi mình cho nhân, thì cái này Diễm dùng cái muỗng canh để Diễm đo nhân nè. Mình cho khoảng 1 muỗng canh đầy nhân. Rồi mình sẽ gói nha. Thì gói bánh bao á, nếu mà chưa quen á, thì mình sẽ thấy rất là khó. Nhưng mà mình cứ làm từ từ thì mình sẽ làm được ha, đừng có làm nhanh. Đó, Diễm làm chậm cho mọi người xem. Mình dùng cái ngón tay cái của mình á, mình đẩy nhân xuống, rồi mình tạo cái nếp cho cái miếng bột. Rồi cái tay này mình cứ gấp thôi. Mình vừa gấp mình nhớ là mình xoay cái bánh bao nha. Mình nâng nó lên, mình xoay tí xíu. Đó, xong như vậy á, thì mình sẽ díp cái mí trên của nó lại. Mình xoay cái bánh bao, dùng tay mình bấm bóp lại cho chặt á, thì nó sẽ không có bị bung. Rồi mình để xuống cái mặt phẳng nè, hai tay mình xe lại cho cái bánh nó tròn trịa, nó đẹp. Vậy là mình xong. Cái này Diễm gói thêm một cái nữa. Thì cái bánh bao này á, mình có thể là để cái bánh y như là bánh bao hấp mình chiên, hoặc là mình sau khi mà mình gói xong á, thì mình sẽ để cái mí gói nó xuống mặt dưới. Đó, cái này thì để mặt dưới á, là mọi người sẽ lật nó xuống, ấn cho nó dẹp sửa lại cho nó tròn nha. Đây là 12 cái bánh là Diễm đã gói xong nè. Diễm làm 6 cái Diễm úp mặt, còn 6 cái thì Diễm sẽ để giống như là bánh bao hấp. Và mình sẽ mang đi, mình làm chín liền luôn nha, mình không có cần ủ thêm nữa. Thì Diễm sẽ dùng một cái chảo nha, tại nhà Diễm không có chảo lớn nên Diễm phải dùng cái chảo nhỏ như vậy. Mình cho 1/2 muỗng canh dầu ăn vào, rồi mình cho bánh vào, mình thoa, mình để bánh vô tí xíu dầu á, cho nó thấm dầu thì nó không có bị dính chảo, và lúc mình chiên nó sẽ vàng, nó ngon. Thì tại vì cái chảo nhỏ đó nên Diễm sẽ cho hết bánh vô, Diễm chiên sơ cho cái đáy bánh nó vàng trước. Sau đó Diễm lấy ra bớt á, tại vì nếu mình để đặc quá bánh nó nở, nó dính với nhau thì không có đẹp. Đầu tiên á, là mình sẽ bật lên cái lửa lớn nhất nha.
Lúc mà mình thấy bắt đầu dầu nó sôi rồi á, thì mình sẽ hạ lửa xuống trung bình. Cái bếp của Diễm á, có 9 số thì Diễm để số 7,5 nha. Và mình luôn kiểm tra cái đáy của bánh nha, tại vì nó rất là dễ bị cháy. Mình lật lên mình xem như vậy đó. Hơi vàng vàng là được nha. Thì Diễm chiên khoảng cỡ 1,5 phút cho tới 2 phút á, thì Diễm thấy là cái đế bánh nó vàng nha. Mình lưu ý lúc này nha, tại vì rất là dễ bị cháy. Sau đó mình sẽ thêm nước sôi vào bánh thì khoảng cỡ 1/4 bánh nha. Đó, lượng nước như vậy mọi người quan sát kỹ. Rồi mình dùng nắp mình đậy lại. Mình sẽ nấu ở cái lửa nhỏ nha. Thì Diễm nấu ở cái số 4,5. Sau 8 phút á, thì bánh sẽ chín. Bánh chín á, thì mình vớt cái đợt bánh này ra để mình cho tiếp 4 cái bánh còn lại vào. Tại vì cái chảo nhỏ đó, nếu mà mọi người có cái chảo to thì mình luộc cùng một lượt luôn, rất là tiện. Mình cho cái bánh còn lại vào á, thì mình cũng cho thêm nước. Cho nước thì mình nhớ là chỉ cho ngoặc khoảng từ 1/4 tới 1/5 cái bánh là được. Rồi mình cũng đậy nắp lại, mình hấp trong vòng 8 phút. Với cái bánh và cái lượng nhân như vậy nha, nếu mà nhỏ hơn thì mình sẽ hấp ít hơn. Sau 8 phút á, mình mở nắp ra. Nếu mà nước nó còn nhiều á, thì mình tăng lửa lên tí xíu cho nước nó cạn nha. Đó, nhưng mà mình nhớ á, là mình di chuyển bánh như vậy để cái đáy của bánh á, nó không có bị cháy. Mình muốn á, thì mình sẽ lật mặt của bánh cho hai mặt nó đều vàng hết. Còn không á, thì mình để một mặt vàng cũng được rồi. Rồi vậy là mình xong, mình tắt lửa nha. Diễm xếp những cái bánh hồi nãy Diễm hấp á, vô chung luôn. Mình sẽ đi cắt một ít cái hành lá mà loại nhuyễn á. Mình cho lên bánh thì cái bánh của mình nó vừa đẹp mà nó còn thơm nữa. Nếu mà mình thích ăn nhiều thì mình cho nhiều nha. Diễm sẽ rắc đều lên trên mặt bánh. Rồi mình cũng sẽ có mè rang vàng á, mè thì mình rang lên rồi mình cũng rắc lên trên luôn. Thì cái mè á, nó làm cho cái bánh của mình thơm hơn và ăn trúng miếng mè nó cũng giòn giòn, nó ngon. Vậy là mình đã hoàn thành xong rồi, làm rất là đơn giản và nhanh. Và cái món này á, mình ăn sáng cũng ngon mà ăn trưa cũng ngon á, ăn giống như là mình ăn kiểu như điểm sắm luôn. Thì cái này á, Diễm làm bằng bột mì đa dụng á, nên là cái vỏ bánh nó sẽ không có được trắng lắm và nó sẽ dai hơn là mình dùng bột bánh bao nha. Diễm mở ra ở trong cho mọi người xem. Thì bánh đạt á, là cái vỏ bánh nó sẽ xốp và cái nhân nó không bị khô, rất là vừa ăn. Nếu mà mình muốn thì mình cũng có thể làm bằng bột bánh bao. Thì bột bánh bao cái bánh mình nó sẽ trắng, nó xốp, nó ngon hơn nữa. Nhưng mà Diễm muốn hướng dẫn bằng cái bột mì đa dụng á, nên là Diễm làm cái bằng bột mì đa dụng. Diễm chúc mọi người thành công với món bánh bao này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.